Anh chàng lạnh lùng ấy cứ phớt lờ tôi mãi. Thế là tôi cầu thần linh giúp tôi nắm gọn anh ấy. Ngài Lục Đồng vĩ đại ơi, xin ngài hãy thi triển phép màu để nam thần của tôi không rời xa tôi được. Cho tôi nắm thóp anh ấy luôn đi mà. Làm ơn đi mà, xin ngài. Kết quả là sáng hôm sau, đầu giường xuất hiện một chuỗi hạt Phật. Chắc chắn là ngài Lục Đồng hiển linh rồi. Đây hẳn là bảo bối ngài gửi tặng tôi. Tôi hí hửng cầm lên vứt về ngay lập tức. Có cái này rồi, chắc chắn nắm gọn được anh Châu Văn Nghị luôn. Hôm đó, tôi lấy chiếc cali Ấn Độ dưới tòa nhà công ty anh ấy. Xách theo cái bánh nhỏ tới quầy lễ tân. Chào chị, tôi tìm Tổng Giám đốc Châu. Cô lễ tân đã quen mặt tôi lắm rồi. Nháy mắt trêu tôi một cái. Tổng Giám đốc Châu hôm nay không đi làm đâu. Nghe bảo hình như anh ấy đi bệnh viện rồi. Anh ấy đi bệnh viện nào vậy? Cô lễ tân ngẩn người một chút, rồi lấy điện thoại nghịch nghịch vài cái. Sau đó ngẩng lên với vẻ mặt kỳ lạ. Bệnh viện Nam Khoa. Kính mát của tôi suýt rơi vì sốc. Cái gì cơ? Tôi phóng xe như bay tới hướng bệnh viện. Lo quá, đầu tôi như muốn bốc khói. Nếu là vấn đề khác thì thôi cũng được. Sao lại là chỗ đó chứ? Nếu anh Châu Văn Nghị thật sự có vấn đề ở đó thì tiếc lắm luôn á. Trợ lý Hứa, nhờ cô lễ tân mà tôi đã mua chuộc được anh ta. Anh ấy gửi cho tôi số tầng cụ thể luôn. Hổn hển chạy tới nơi. Tôi liếc mắt cái là thấy anh Châu Văn Nghị ngay. Thấy anh ấy mặt đỏ bừng, thở hổn hển không ngừng. Nhìn cảnh này, tin tôi thót một cái. Xong rồi, chắc là có chuyện lớn thật. Tôi vội tháo chuỗi hạt Phật ra, cầm trên tay để trấn an tinh thần, rồi bước nhanh tới chỗ anh ấy. Anh không sao chứ? Anh Châu Văn Nghị thấy tôi tới, giật mình hoảng hốt. Sao? Sao em lại ở đây? Anh ấy chợt nghĩ ra gì đó, quay lại liếc trợ lý Hứa một cái. Tôi vội vàng lên tiếng. Đừng trách anh ấy, em ép anh ấy nói đó. Rốt cuộc anh bị sao vậy? Anh Châu Văn Nghị đỏ mặt quay đi chỗ khác, cắn răng ngượng ngùng nói. Không sao đâu, em về đi. Tôi lo đến phát sốt ruột, bắt đầu vuốt ve chuỗi hạt Phật như điên. Anh Châu Văn Nghị đột nhiên rên lên một tiếng. Eo và bụng anh ấy run run, như đang chịu đựng cái gì đó kinh khủng lắm. Tôi hét toáng lên. Bác sĩ đâu? Mau gọi bác sĩ đi. Chuỗi hạt trong tay tôi càng vuốt càng nhanh. Phản ứng của anh Châu Văn Nghị càng dữ dội hơn, giọng khàn khàn, không dám nhìn tôi. Em đi đi, mau đi đi. Tôi cúi xuống nhìn thẳng vào mắt anh ấy, dịu dàng hết mức dỗ dành. Bác sĩ tới ngay lập tức. Đừng sợ, dù có vấn đề gì thật, em cũng chẳng để tâm đâu. Văn Nghị, em thích anh là con người anh, chứ không phải thứ gì khác. Anh Châu Văn Nghị cắn chặt môi không nói, nhưng rồi đột nhiên thả lỏng, dựa vào lưng ghế. Trông như kiểu trời sập tới nơi. Anh hết khó chịu rồi hả? Tôi ngừng vuốt chuỗi hạt. Văn Nghị, anh nói gì đi chứ? Vừa nãy rốt cuộc anh bị sao vậy? Mặt trợ lý Hứa bỗng đỏ lên kỳ lạ, rồi kéo tôi quay người đi. Cô Phủ, lát nữa chúng tôi còn phải vào kiểm tra. Cô ở đây mãi cũng hơi bất tiện. Tổng giám đốc chưa ăn sáng đâu. Hay cô xuống dưới mua cho anh ấy cái bánh mì gì đó đi. Ở đây đã có tôi lo rồi. Tôi quay lại nhìn dáng vẻ anh Châu Văn Nghị lúc này, rồi gật đầu. Được thôi, anh chăm sóc anh ấy kỹ nhé. Trợ lý Hứa, tôi chỉ chọn mỗi anh ấy làm chồng thôi. Anh nhất định không được để anh ấy có chuyện gì nha. Hiểu rồi, cô Phù. Tôi hiểu hết mà. Tôi mới yên tâm chút xíu. Vậy tôi xuống mua sáng đây. Tổng giám đốc, cô Phủ đi rồi ạ. Anh Châu Văn Nghị dựa vào ghế, trông như chẳng còn thiết tha gì nữa. Anh nói xem tôi bị sao thế này? Tôi mới 24 tuổi thôi mà, không lẽ đây là danh dự đàn ông đó? Trợ lý Hứa nhanh chóng liếc xuống chân anh ấy. Tổng giám đốc, tôi nghĩ có khi anh nên tìm bạn gái đi. Bình thường anh bận việc lắm, áp lực lớn mà chẳng có chỗ xả, tự nhiên sẽ sinh ra đủ thứ vấn đề thôi. Anh Châu Văn Nghị nghiêm túc nhìn anh ta. Còn anh thì sao? Anh cũng đâu có bạn gái. Sao anh không bị tình trạng này? Trợ lý Hứa ngây thơ giơ tay phải lên. Tôi có bạn gái rồi mà. Mặt anh Châu Văn Nghị lập tức đen như đáy nồi. Đúng lúc bác sĩ gọi vào, anh và trợ lý Hứa cùng vào, kể lại tình hình. Sau khi anh Châu Văn Nghị kể xong, bác sĩ nam tóc thưa đẩy gọng kính. Cởi quần ra trước để tôi xem nào. Anh Châu Văn Nghị hơi ngượng ngùng. À, vừa nãy ngoài kia tôi không nhịn được. Bác sĩ gật đầu tỉnh bơ, kiểm tra kỹ lưỡng. Nhìn rất khỏe mạnh, chẳng có vấn đề gì cả. Mọi thứ đều bình thường. Anh vừa bảo lúc nào cũng thấy như có người sợ anh đúng không? Anh Châu Văn Nghị gật đầu, mặt nghiêm trọng. Đúng vậy. Bác sĩ vuốt cằm đưa ra chẩn đoán. Có lẽ đây là vấn đề tâm lý. Hay anh qua khoa tâm thần xem thử đi. Tôi mua sáng xong quay lên. Anh Châu Văn Nghị và trợ lý Hứa vừa ra khỏi phòng khám. Tôi nhìn trợ lý Hứa, hỏi thầm bằng mắt. Rốt cuộc là sao vậy? Trợ lý Hứa lắc đầu. Chẳng nói gì cả.
Châu Văn Nghị, rốt cuộc anh bị sao vậy? Anh nói gì đi chứ? Anh Châu Văn Nghị quay lưng lại tôi, giọng chẳng còn bình tĩnh như mọi khi. Phu, em đừng thích anh nữa. Ở bên anh, em sẽ không hạnh phúc đâu. Lần từ chối này khác hẳn trước đây. Chẳng lẽ anh ấy thật sự không được sao? Tôi lo đến phát sốt trong lòng. Vội lấy chuỗi hạt Phật ra vứt tiếc. Anh Châu Văn Nghị đột nhiên quỳ một gối xuống, ôm bụng như muốn nôn. Trợ lý Hứa sốc đến suýt hét lên. Tổng giám đốc, tôi định chạy qua xem sao. Anh Châu Văn Nghị giơ tay ra sau cản. Đừng lại gần, anh ấy thở hổn hển. Tôi đau bụng quá, phải đi toilet đây. Trợ lý Hứa, mau đỡ tôi qua đó. Trợ lý Hứa dìu anh Châu Văn Nghị đi siêu vẹo. Vào nhà vệ sinh luôn, còn tôi quay người chạy vào phòng khám họ vừa ra. Về đến nhà, bác sĩ lúc nãy bảo rằng anh Châu Văn Nghị có lẽ bị vấn đề tâm lý. Nếu là vấn đề khác thì còn dễ nói, tâm lý thì tôi thật không biết làm sao. Tôi đặt chuỗi hạt lên bàn, cúi đầu thành kính vái một cái. Ngài ơi, xin chỉ cho tôi biết phải làm gì tiếp theo đi. Cho tôi một lối sáng với. Đến tối, tôi mơ thấy bị một con nai đả mấy phát. Nó há miệng nói tiếng người. Đưa cây thét cho mà còn làm hỏng. Biết cảm giác mạnh là gì không? Không biết thì lên mạng mà tra đi. Tỉnh dậy rồi, tôi bừng tỉnh ngộ. Nhìn chuỗi hạt đầu giường. Nở nụ cười bí hiểm. Châu Văn Nghị, giờ anh bị tôi nắm gọn thật rồi. Anh Châu Văn Nghị giờ chẳng dám ra khỏi nhà. Thế là tôi tới thẳng cửa nhà anh ấy. Bấm chuông cái đinh rong, yên lặng đứng đợi anh ấy mở cửa. Ai vậy? Mở cửa ra thấy tôi. Anh Châu Văn Nghị nhíu mày, sao em lại tới đây? Tất nhiên là tới thăm anh chứ sao? Tôi lách qua khe cửa chui vào, nắm anh ấy từ trên xuống dưới mấy lần. Anh ấy chỉ mặc mỗi cái áo tắm lụa trắng. Anh Châu Văn Nghị vô thức kéo cổ áo lại, rồi buộc chặt dây lưng thêm chút nữa. Ngồi thoải mái đi nhé. Anh ấy tựa vào sofa, trông đẹp trai ngời ngời luôn. Đi khám bác sĩ tâm lý chưa? Họ nói sao? Anh Châu Văn Nghị thở dài bảo, chẳng có gì to tát đâu. Chắc dạo này áp lực hơi lớn. Nghỉ ngơi vài ngày là ổn thôi. Tôi gật gù. Ồ, vậy hả? Chuỗi hạt trên tay tôi bị tháo xuống, bắt đầu vuốt ve nhẹ nhẹ. Tôi thuận miệng nói bâng quơ, thật là chẳng biết rốt cuộc là sao nữa. Người ngon lành thế này, sao tự dưng lại ối chao thế chứ? Anh Châu Văn Nghị nhìn sang chỗ khác, bất an vắt chéo chân lên. Dù sao cũng chẳng liên quan tới em không cần lo đâu. Sao mà được chứ? Tôi đứng dậy, ngồi sát bên anh ấy, gần đến mức mũi sắp chạm nhau luôn. Anh là ông chồng tương lai em chọn rồi mà. Em nhất định phải quan tâm tới chuyện đó của anh chứ. Mặt anh ấy đỏ lựng lên ngay tức khắc, rồi quay phát đầu sang một bên. Anh không phải chồng em đâu. Em đi tìm người khác đi, anh không được đâu. Tôi bám theo luôn, lại ngồi sát bên anh ấy lần nữa. Anh nói gì kỳ vậy? Cục cưng của em làm sao mà không được chứ? Anh Châu Văn Nghị bị tôi làm nghẹn lời, ngượng ngùng thở dài một cái. Tôi cắt lời anh ấy ngay. Bác sĩ kể hết với em rồi, anh giỏi lắm luôn đó. Gọi là gì nhỉ? Thương vàng không ngã, ý chí ngút trời. Anh Châu Văn Nghị đỏ mặt, nổi cáu nho nhỏ. Ông bác sĩ đó dám tiết lộ đời tư hả? Sao lại kể chuyện bệnh nhân cho người lạ chứ? Tôi giả vờ tủi thân. Người lạ gì đâu mà, em là vợ tương lai của anh đó nha. Với lại em bảo bác sĩ là em là vợ anh. Thì bác sĩ mới kể cho em thôi. Anh Châu Văn Nghị bị sự mặt dày của tôi làm cho sững sờ. Tôi lại tiến sát vào anh ấy. Cục cưng, em thật sự yêu anh mà. Dù anh thế nào em cũng thích hết. Mà anh Châu Văn Nghị đỏ càng thêm rõ. Nhưng mở miệng lại là từ chối. Không được, tụi mình không thể bên nhau. Phù, em về đi nhé. Sau này đừng gặp nhau nữa nha. Tốt lắm, tôi nói tới nước này rồi. Mà anh ấy vẫn cứ cứng đầu vậy. Đã mềm không xong, thì tôi đành chơi cứng vậy. Châu Văn Nghị, anh thật sự nghĩ vậy hả? Anh ấy né mắt, gật đầu. Tốt lắm, tôi bất ngờ vút chuỗi hạt thật mạnh. Anh Châu Văn Nghị bật dậy ngay tức khắc, cắn môi định lao lên lầu. Tôi kéo tay áo anh ấy lại. Không được chạy, hôm nay anh phải nói rõ với em. Anh ấy lao đến phát hoảng. Thả ra, em thả ra đi mà. Tôi nắm chặt tay, chuỗi hạt trong tay kia. Vuốt nhanh hơn nữa. Châu Văn Nghị, nói rõ rồi hắng đi. Em muốn anh mất mặt ngay trước mặt em. Anh ấy bị kích thích đến thở hổn hển. Mồ hôi lăn dài không kiểm soát. Chẳng có gì để nói đâu, thôi. Anh xin em, thả anh ra đi mà. Anh thật sự không chịu nổi nữa rồi.